đôi môi thắm nồng mà em ưng hồng, em chưa lấy chồng thì về anh trông, anh chưa có ai tương lai rộng dài, nếu em không ngại thì để ngày mai anh qua thưa ba má em cho mình làm quen, biết đâu sớm mai thức dậy nhìn thấy nhau cất lên tiếng gọi mình ơi, nghĩ thôi cũng vui có em là nhất rồi, thế nên sớm thôi anh sẽ ngỏ lời hỡi em đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu lắm kẻ gièm pha ôi à à à. Hỡi em đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu sợ ta lỡ mất duyên chung một nhà, hai bên gia đình cũng rất ân tình, cho nên đôi mình thưa ba má em cho mình mà em biết đâu sớm mai thức dậy nhìn thấy nhau cất lên tiếng gọi mình ơi, nghĩ thôi cũng vui có em là nhất rồi, thế nên sớm thôi anh sẽ ngỏ lời hỡi em đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu làm kẻ gièm pha duyên tơ hồng.
quan viên hay họ nhà gái. Hôm nay ngày lành tháng tốt, tôi đại diện nhà trai, với lại tham gia tôi là đại diện nhà gái, xin phép hai họ bốn bên cho phép hai cháu được gặp đầu xá một xá cô bác bên đây. Kính thưa thân tộc họ nhà trai, kính thưa quan viên hay họ nhà gái, giờ đây giờ lành tháng tốt đã đến, xin phép anh thông gia cùng họ mình để cho hai cháu quay về sau xá ông bà ba cái. Chín bái, tám bái. Và giờ đây xin phép hai họ cùng anh thông gia cho hai cháu đọc cái lễ bái đường. Bây giờ hai con muốn một pháp độ ngày nào cũng muốn dập hai đứa sáng không cãi để vợ chồng mình được bên chặt thoải mái bên nhau. Và chú để uống hai con dâu lên chứ cái đụng uống xỉn á, chỉnh con dâu xỉn tí muốn lăn nó chết luôn rồi. Kính thưa anh tham gia, kính thưa anh tham gia, tham gia tiếng gì vậy? Thời gian mình cũng ngắn á, bây giờ chỉ có họ mình hát họ cả, tham gia là chị tham gia cảm thấy đi đi lúc này là gọi là tôi cảm ơn tham gia, tôi thành cảm ơn lại còn cảm ơn là anh đã chấp nhận con dâu. Đối với người ta không biết sao đối tôi thì xinh đẹp, nết na dễ thương, đi lúc này là tôi cảm ơn anh. Và bây giờ đi rủ thứ hai tôi đó là tôi cảm ơn chị xui ơi, tôi không phải là phụ nữ nên tôi không biết, nhưng tôi biết chắc chắn một điều, người mẹ thiêng liêng đó cô bác, đẻ đứa con ra nó đái ước là người mẹ chỗ khô dành cho con là chỗ ước dành cho mẹ, mà dạy cháu lên người mẹ ra là tôi quý lắm. Thôi tôi mời chị một ly, chị gác cạn ly này mặc dù có xỉn, anh mượn mấy nước làm tôi cảm ơn chị. Chị đã hy sinh vì con quá nhiều lắm. Dạ. Tại em hát ơn gì lớn quá vậy. Rồi, tôi mưa ngày rồi. Thôi em xin lỗi, em trước đi mưa. Rước là rước rượu nha, tình yêu xấu thôi nha. Kính thưa thân tộc họ nhà gái, kính thưa quan viên thân tộc họ nhà gái, giờ đây xin phép cho chú rể được mời rượu ông công gia tôi là tức là cha vợ chú rể lại mẹ vợ một ly, gọi là kính ơn. Giờ này xin phép cho tôi đốt ly rượu để con dâu tôi kính cô Hà là bạn tôi, là người sau này, nhưng mà tại sao kính, tại vì con dâu tôi ở xa quá, để cô Hà uống một tí xíu rượu này để khi tôi bệnh tôi đau ốm đau bất cập có cô Hà, rồi từ từ con dâu tôi mới tới kịp. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
thôi chắc chắn tắt cũng mong mong hai họ mình ha, thông cảm là thông cảm cho con hoài để tôi vô này để công việc tôi kịp giờ ha. Rồi chắc chắn thưa bao nhiêu hai họ này cả. Thôi thì bây giờ mình hiểu nhau thông cảm với nhau từ sáng sau thôi với thời gian. Và xin phép họ nhận tay trai tôi bây giờ chính thức được thỉnh hai họ qua duyên họ nhà cả. Đến nhà của chú rể là nhà tôi để biết nhà và cũng cho phép anh mời cũng cho phép tôi được anh chị mời anh tham gia cũng cho phép được chồng. Bây giờ mình cầm đi trà hay trà làm chủ có mình uống cái ha. Sang chỉ mong ngày kết duyên cao trầu, mong cho mai sau ta luôn bên nhau nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn đừng rầu đừng lo có em đây, mà em hiền ba em không khó anh có chi lo. Em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây.
yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à, gặp đã là duyên thôi mình sẽ cái phận, bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được như anh nè, lấy anh hôn chầu cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành, xe hoa váy cưới dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng, này là nhẫn cưới gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi, cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối tên chúng mình có cả ngày thành đôi, tổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác gì sao ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì chồng ơi tới luôn anh cứ chơi hết rồi, xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông dưới vui mừng, ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Về là về bên anh, bên băng anh qua cánh đồng xanh, đồng xanh vẫn chứa tình em trọn một đời dành cho anh mãi. Em sẽ theo anh về làm dấu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về làm dấu miền Tây. Thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe này em thương anh lắm đó mình ơi. Em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây, mà em khoái anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết thương, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe nè em thương anh lắm đó mình ơi. Vất vả lắm. Mà hôm nay tới anh
cho làm chồng cho tôi. Bây giờ tôi nói với anh như con họ hàng của mình, tôi sẽ con coi cháu Tâm như là con ruột của tôi. Tôi thương con tôi sao thì con coi cái Tâm như vậy. Anh hãy yên tâm. I found a love for me, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. Favorite song when you said you loved.
whispered underneath my breath that you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Well, darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Well, baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. I'm not afraid to die.
ơi, chào đón quý vị khách quý cùng đến dự lễ tân hôn của chú rể Công Minh và cô dâu Quỳnh Trâm. Lời nói đầu tiên cho Phương Y xin phép được thay mặt giám đốc nhạc Cần Phong Ba, cô dâu chú rể cùng hai bên gia đình gửi đến quý vị khách quý lời kính chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa quý vị, quan cách kinh mến, trong cuộc sống của mỗi chúng ta, hạnh phúc nhất là khi có được tình yêu. Tình yêu kết nối hai tâm hồn lại với nhau, thắt chặt đôi tim hòa cùng nhịp đập. Chính vì thế, trải qua những tháng tìm hiểu và yêu thương nhau, cùng với sự chấp thuận và vun đắp của hai bên gia đình, ngày hôm nay, 28 tháng 12 năm 2022, ngày lần tháng tốt tại nhà Cần Phong Ba, đôi bạn Công Minh và Quỳnh Trâm đã nắm tay nhau tiến đến bến bờ hạnh phúc trước sự chứng kiến của tất cả quý vị. Và như đây bằng tất cả tình yêu thương, xin mời quý vị sẽ cùng hướng mắt về phía cổng chào để ngắm nhìn đôi gương đẹp nhất, rực rỡ nhất và phúc nhất trong ngày hôm nay. Một trong các tay thật nồng nhiệt chào đón chú rể Công Minh cùng cô dâu Quỳnh Trâm. Love was one.
never dry out, 'cause I won't see you cry again. Throw pennies in a fountain, look at what comes out. Sometimes wishes do come true. Now everything is perfect, I know this love is worth it. Cause I'm your lady.
Thank you.
Em ra cái gì vẫn mơ.
today and every day. Marry me. If I ever get the nerve to say hello in this cafe, say you will. Say you will. Together could never be close enough for me to feel like I am close enough to you. You wear white and I wear out the words I love you, and you're beautiful. Now that the wait is over, love has finally showed her my way. Marry me today and every day. Marry me. If I ever get the nerve to say hello in this cafe, say you will. Say you will. Promise me you'll always be happy by my side. I promise to sing to you when all the music dies. Say you will.